Ok, xin chào anh em, mình là Sabi, chào mừng đã trở lại với channel của mình. Temari là một nữ ninja xuất thân từ gia tộc danh giá của nàng Cát. Do phải lòng một chàng trai của Mộc Diệp Thôn mà cô đã về làm dâu của nàng Đá và giữ chức vụ nóc nhà của Trạng Vương Shikamaru. Theo truyền thống của Nhật Bản thì khi phụ nữ kết hôn, họ sẽ buộc phải đổi họ của mình theo nhà chồng. Nên chính vì lý do này mà sau khi kết hôn, cô trở thành thành viên chính thức của gia tộc Nara và di cư nhập tịch vào làng lá. Và trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu cho anh em tất tần tật về Nara Temari nhé, bóng hồng hiền lành một cách cục xúc của Shikamaru. Temari sinh ra là người con cả của Karuda và Kazekage đệ tứ Rasa. Theo thông lệ của làng thì những người trong mối quan hệ thân thiết với Kage sẽ ưu tiên được chọn để làm Jinchuriki. Cả cô và em trai là Kankuro đều không tương thích với Nhật Vĩ, vì vậy người em út Kara đã được chọn. Trong anime, lớn lên với tư cách là người thân thiết ruột thịt của cả Kazekage đệ tứ và đặc biệt là Gara, lúc này đang là Jinchuriki của Nhật Vĩ. Temari gặp khó khăn trong việc kết bạn vì mọi người luôn sợ hãi và xa lánh bởi dòng dõi của cô. Tuy nhiên, từ nhỏ đã có một cậu bé chưa kịp trải sự đời đã đem lòng thầm thương trộm nhớ Temari và dành nhiều thời gian bên cạnh cô, tên cậu là Daimaru. Do tính tình nhất gái ngại thổ lộ mà cậu đã thay vì bày tỏ sự quan tâm của mình mà cậu lại luôn chơi khăm, trêu chọc để gây sự chú ý của Temari. Thế nhưng một thời gian sau, Daimaru đã hy sinh cho một nhiệm vụ ngôi làng. Ngoài Daimaru thì Temari cũng thường chơi với Sen và Yome khi họ còn là những cô bé. Là một trong những đứa con của Kazekage đệ tứ, người đã phải trải qua quá trình huấn luyện khắc nghiệt của làng Cát cũng như có kinh nghiệm chiến đấu rất nhiều với Nhật Vĩ, nên cả ba chị em Temari được thừa hưởng rất nhiều từ cha. Cô xứng đáng được gọi là một Kurechi tài năng và giỏi chuyên về chiến đấu tầm xa. Ngay cả khi là một genin, Temari đã dễ dàng giết chết được Taiguya, thành viên mạnh thứ hai của bộ tứ là âm thanh, mà không hề bị một vết xước. Cô được tăng lên cấp bậc Jonin trong phần 2 Shippuden và kỹ năng của cô đạt tới trình độ đủ để được chọn để bảo vệ Kazekage đệ ngũ trong hội nghị thượng đỉnh của ngũ đại Kage. Khi trưởng thành và trở thành một người vợ đảm đang, rút lui về ở ẩn và chuyên làm việc nhà cũng như quản lý của cha con Shikamaru, nhưng Temari vẫn thể hiện sức mạnh tuyệt vời, khả năng của cô không hề bị mai một. Có thể một tay xử lý băng đảng Byakuya, Bạch Dạ đoàn và buộc họ phải rút lui, cũng như dễ dàng vượt qua được đội 10. Khi còn hoạt động như một CDB chính hiệu để phục vụ cho làng thì Temari sử dụng vũ khí là một chiếc thiết phiến siêu to khổng lồ. Temari thường sử dụng nó kết hợp với các chiêu thức phong độ hoặc tạo ra các cơn gió tự nhiên cực mạnh. Ngoài ra, khi gấp chiếc quạt, cô lại sử dụng nó như một quyền trượng tạm thời hoặc xòe ra để chặn các cuộc tấn công như một biện pháp phòng thủ hiệu quả, có thể làm chệch hướng cả kunai và shuriken của đối thủ. Chiếc quạt còn được Temari sử dụng như một chiếc ván lướt để di chuyển qua lại trên không cũng như để né đòn cực kỳ hiệu quả. Trên chiếc quạt của Temari có 3 vòng tròn màu tím được đặt cách đều nhau theo chiều dài của nó mà cô ấy gọi chúng là những mặt trăng. Khi cô mở quạt và để lộ từng ngôi sao theo trình tự thì sức mạnh của luồng gió được tạo ra từ quạt sẽ được tăng lên tương ứng. Một khi cả 3 mặt trăng được lộ diện thì Temari có thể tạo ra các cơn lốc với những luồng gió tự nhiên như vết cắt. Cô còn có thể kết hợp với lượng chakra vào và điều khiển nó. Temari khiến nhiều luồng gió va chạm vào nhau, cơn gió đủ mạnh để thổi bay các cuộc tấn công của kẻ thù và hạ gục mục tiêu. Nếu một ai đó bị nhấn chìm trong cơn lốc này, cơ thể của họ sẽ bị vô số cánh gió chém vào cơ thể. Cô cũng có thể làm thay đổi cường độ của lực cắt, chẳng hạn như cô cắt mở áo giáp của một samurai mà không làm tổn hại đến họ. Temari còn có được khả năng kiểm soát hình dạng của gió, chẳng hạn như bằng cách biến chúng thành một cơn lốc xoáy đưa các mục tiêu lên trên không trung. Những cơn gió này cho phép cô tấn công từ xa và thay đổi chiến trường tùy thích theo ý muốn, cũng như làm chệch hướng hoặc chuyển hướng hầu hết các cuộc tấn công tầm xa của địch thủ. Một biến thể mạnh hơn của các cơn lốc của cô có thể được sử dụng như một biện pháp chống lại các cuộc tấn công bởi ảo thuật từ sóng âm, khiến nó vừa là một biện pháp phòng thủ vừa để tấn công trong cùng một lúc. Trong anime, Temari đã thể hiện khả năng kết hợp trộn cát vào các đòn tấn công phong độ của mình để khiến kẻ thù mất cảnh giác. Bụi sẽ khiến đối thủ phải nhắm mắt lại và tạo ra sơ hở để cô thi triển đòn tấn công tiếp theo cực kỳ hiệu quả. Trong phần 2, Temari được chứng minh là có khả năng kiểm soát gió tốt hơn nhiều mà cô ấy tạo ra với chiếc quạt của mình. Cô cũng phát triển một biến thể mạnh mẽ hơn của kỹ thuật triệu hồi trổ liềm. Vào thời điểm chiến tranh thế giới Shinobi lần thứ tư, Temari đã được khẳng định là người dùng phong thuật tốt nhất trong toàn bộ sư đoàn 4. Được chuyển sinh bởi Edo Tensei và không muốn chiến đấu hết mình với các Shinobi hậu thế, nên Raikage Điện Tam đã tạm thời không muốn dùng tới lớp chakra phòng thủ của mình và để cơ thể biển bỉ của mình làm lá chắn để nhận các đòn tấn công của hậu thế và xem trình độ của họ ra sao. Temari cùng nhiều người dùng phong độ khác đã kết hợp và tạo ra các luồng gió như các vết cắt, nó đủ mạnh để làm tổn thương được cơ thể cực kỳ bền bỉ của Raikage Điện Tam. Trong lúc đụng độ với Thẩm Vĩ, khi kết hợp cùng với những người dùng thiết phiến thuật khác, cô đã tạo ra được luồng gió cực mạnh để chống lại lực gió được gây ra bởi cú vuốt của một trong những cái đuôi của Thẩm Vĩ. Trong anime, Temari cũng đã sử dụng phong độ ngay cả khi không có quạt.
có thể tạo ra được một luồng không khí từ lòng bàn tay một cách dễ dàng. 2 năm sau kể từ cuộc đại chiến, cô được công nhận là người sử dụng phong thuật tốt nhất của đẳng cát và thậm chí có thể nói là tốt nhất trong toàn bộ thế giới nhẫn dạ, khi mà cả Asuma và Danzo đều đang ở thế giới bên kia. Temari là một nhà phân tích nhạy bén, có thể dễ dàng suy ra chiến lược và điểm yếu của đối thủ ngay cả khi trận chiến còn chưa được bắt đầu. Trong trận đấu cuối cùng của kỳ thi Chunin, cô đã dễ dàng tính toán được khoảng cách cần thiết để Shikamaru tiếp cận cô bằng kỹ thuật ảnh chân tự chi thuật. Tuy nhiên, thông minh thế nào thì cũng chỉ là tôm tép khi đối đầu với thiên tài IQ 200 mà thôi. Temari cũng đã phải tỏ ra đối sức trong cuộc chiến chống lại Shikamaru. Tuy nhiên, cô vẫn được Asuma Sarutobi khen ngợi rất nhiều. Anh gọi cô là một chiến lược gia xuất sắc. Temari cũng cho thấy mình là người sở hữu những giác quan nhạy bén, có thể biết khi nào kỹ thuật từ phòng độ đang được sử dụng, cũng như thời điểm Naruto cố gắng sử dụng quả bom vị thú. Temari rất chăm học và khá thông minh, vì kể từ khi kết hôn với Shikamaru, cô đã trở nên khá thông thạo các kỹ thuật của gia tộc Nara, hoặc ít nhất là nắm vững các kiến thức về chúng, và từ đó giúp Shikadai, con trai của họ, phát triển một kỹ thuật mới nâng cao hơn của ảnh trật tự chi thuật. Trong một vài trường hợp, Temari còn triệu hồi Kamatari, một con trồn bị chột một mắt. Nó hỗ trợ cô trong trận chiến bằng cách đồng thời tạo ra những cơn gió mạnh cùng lúc với đòn tấn công của cô. Kamatari còn cưỡi trên các luồng gió để tấn công mục tiêu, cắt đứt mọi thứ trên đường đi của nó và đủ mạnh để tàn sát cả một khu rừng. Chúng ta thường được thấy Temari thể hiện rất tốt trong các cuộc tấn công tầm xa, nhưng không đồng nghĩa với việc đánh cận chiến cô không giỏi. Trong lần đụng độ với Dokuni, cô có thể dễ dàng chặn các đòn đánh rất nhanh bởi mộc diệp toàn phong của cậu ta chỉ bằng chiếc quạt của cô ấy, khiến Lee bọc thép phải ngạc nhiên. Và trong anime, sử dụng quạt của mình cùng với khả năng về thể thuật cũng đủ để Temari đánh bại được các phân thân của Sarutobi Konohamaru. Temari là một người rất cẩn trọng, nghiêm khắc và thẳng thừng, hiếm khi ngại nói ra suy nghĩ của mình, một đặc điểm mà sau này cô đã truyền lại cho con trai Shikadai. Trong phần 1, tương tự như các anh chị em của mình, Temari hồi nhỏ khá bất cẩn với tính cách độc ác, được thể hiện khi Gaara giết chết toàn bộ đội Shigure. Cô ấy mỉm cười và vẫy tay chào tạm biệt họ trước khi họ bị người em tiễn về tới chín suối. Trong phần 2, tính cách của Temari được thấy là thay đổi khá nhiều, tư tưởng về hòa bình của Temari trở nên mạnh mẽ hơn. Để chuẩn bị cho kỳ thi Chunin tiếp theo, cô đã chọn cách hoạt động như một người liên lạc ngoại giao giữa làng cát và làng lá, cũng như nhiều lần liều mạng trong hội nghị thượng đỉnh của các Kage và tại cuộc đại chiến thế giới Shinobi lần thứ tư để cứu đồng đội của mình, không quan trọng họ đến từ ngôi làng nào. Temari còn là một người chị luôn dành tình yêu thương và quan tâm của mình đến những người anh em, cô coi gia đình chính là ưu tiên số 1. Khi Gaara bị biệt đội thợ săn vĩ thú Akatsuki bắt cóc, Temari vội vã trở về làng để nắm bắt tình hình và tìm cách cứu em trai. Còn khi Kankuro bị trúng độc của Sasori, cô cảm thấy bất an và luôn bên cạnh theo dõi cho đến khi cậu ta bình phục. Trong Naruto thì giấc mơ Mugen Tsukuyomi chính là thể hiện rõ ràng nhất cho suy nghĩ ưu tiên hàng đầu của một người. Và với Temari thì đó chính là những quan tâm của cô dành cho anh chị em của mình. Và mong muốn lớn nhất của cô chính là được họ tin tưởng dựa vào cô như một người chị cả. Temari thường xuyên xuất hiện cùng với chồng tương lai Nara Shikamaru. Mặc dù là đối thủ trong kỳ thi Chunin, nhưng cả hai vẫn giúp đỡ nhau rất nhiều trong phần 1 Datebayo. Tuy thường tỏ thái độ cứng rắn, nhưng khi ở cạnh Shikamaru, cô có xu hướng thể hiện bản tính yếu đuối và mềm mại hơn, có chắc yêu là đây. Chẳng hạn như thể hiện sự đồng cảm với Shikamaru qua nhiều chuyện buồn, hay mắng anh ta vì nghi vấn anh có nên trở thành một ninja hay không sau khi nhiệm vụ giải cứu Uchiha Sasuke thất bại. Khi Naruto quay trở lại Konoha vào đầu phần 2 và nhìn thấy hai người họ đi dạo cùng nhau, Na ngáo hỏi một câu không hề ngáo rằng có phải họ đang hẹn hò hay không, nhưng cả hai đều phủ nhận. Trong cuộc đại chiến thì cả hai đều dành sự quan tâm cho nhau, và đặc biệt là Temari. Trong anime, tác giả đã có ý đồ ngay từ đầu rằng Temari sẽ có tình cảm với Shikamaru, làm cho cô ấy trở nên bối rối khi Yukata và Matsuri đã nhận ra được điều đó. Thậm chí sau khi chiến tranh kết thúc, cô rõ ràng rất tức giận vì Shikamaru đã không nói cho cô ấy biết nhiệm vụ bí mật mà anh sắp làm. Cô đã tắt anh một cách bất lực và khóc. Điều này chứng tỏ rõ ràng họ thường hay tâm sự với nhau bất cứ điều gì. Cuối cùng, điều gì đến rồi cũng sẽ phải đến. Temari và Shikamaru đã dần có mối quan hệ thân thiết hơn và tiến tới hôn nhân, sinh ra một người con trai tên là Shikadai. Temari được cho là khá nghiêm khắc với tư cách là một người mẹ và người vợ. Cô ấy đã rất khó chịu khi nghe tin Shikadai vướng vào bất kỳ rắc rối nào ở trường. Truyền thống của gia tộc Nara là người vợ sẽ chiếm giữ vị trí đốc nhà, người sẽ đưa mọi thứ đi vào kỷ cương lề lép. Bởi vậy, cô và Shikamaru cũng có mối quan hệ giống như Shikaku và Yoshino, bố mẹ chồng của cô. Việc Shikamaru thường xuyên bị Temari đánh đòn cũng chỉ là điều bình thường và giống hệt như Yoshino đối với Shikaku, đúng là trò chuyện của nối. Temari còn rất khó chịu vì sự thiếu kỷ luật của Shikamaru đối với con trai của họ và cho rằng điều đó là không thể chấp nhận được. Cô cực kỳ khó chịu khi anh tập trung quá nhiều vào việc dạy cờ cho con trai và buộc cô phải dùng đến bạo lực.
Cô đã đuổi thẳng cổ cả hai cha con ra khỏi nhà sau khi liên tục phớt lờ cô vì quá tập trung vào việc chơi shogi. Nhìn chung, Temari thể hiện là mẫu hệ, nắm vững vị trí nóc nhà là trên hết, một gia đình của nữ quyền vì cả hai người đàn ông đều rất sợ cơn thịnh nộ của cô và cô cũng dễ dàng đoán được suy nghĩ của cha con họ. Mặc dù vậy, không phải là Temari lúc nào cũng nghiêm khắc, đôi khi cô cũng hay mỉm cười và khích lệ con trai Shikadai, hay cũng đỏ mặt ngại ngùng khi Shikamaru ngỏ ý muốn đi ăn cùng với gia đình. Sau nhiều năm làm dâu thì Temari cũng trở nên rất trung thành với gia tộc Nara. Trên đây là tất cả thông tin về Temari, nóc nhà rất chắc chắn của Shikamaru. Nhớ like, đăng ký kênh và bổ quả sẻ để mọi người cùng biết đến video nhiều hơn nữa nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều.